Chào bạn, 6 tháng trước, mình có làm một series là so sánh món ăn của Trung Quốc, Việt Nam, Hàn Quốc và Nhật Bản và trình bày văn hóa thẩm mỹ của riêng họ. Ví dụ Trung Quốc là tính hợp nhất, Hàn Quốc là tính phong lưu, Nhật Bản là tính vợ ai, Việt Nam là tính thông cảm. Chính là bắt đầu từ series này, số view của kênh mình giảm xuống rất nhiều. Tại vì trước khi đó, mình chủ yếu là nói mỉa mai về Trung Quốc, số view của mình là bình quân cao hơn 10.000. Sau đó mình chuyển sang nói về văn hóa Đông Á, số view trở thành ít hơn 5.000. Bây giờ tệ hơn, ít hơn 3.000. Có lẽ trong tương lai sẽ ít hơn 500. Chỉ có hội viên của kênh mình mới coi video của mình thôi. Đến khi đó mình cũng không cần làm video công chủ rồi. Có lẽ khi đó có một số người thấy mình so sánh văn hóa thẩm mỹ của các quốc gia Đông Á là không có ý nghĩa. Nói mỉa mai về Trung Quốc là vui hơn. Mình chỉ có thể than thở rằng thiếu văn hóa. Trong video hội viên hôm nay, mình sẽ đưa ra chứng cứ để các bạn hội viên nhìn thấy một điều là khí chất Việt Nam thực sự có khác biệt với khí chất Trung Hoa. Khí chất Việt Nam là thiên về lưu thông, tức là tương thông và cặp gỡ với nhau. Còn khí chất Trung Hoa là thiên về hợp nhất, tức là thống nhất tất cả các thứ trong một hệ thống giống nhau. Chứng cứ của mình chính là lý thuyết của hai nhà tư tưởng Việt Nam vĩ đại Lê Quý Tông và thầy Thích Nhất Hạnh. Ok, trong video công chủ tuần này, mình đã trình bày rằng địa hình thiên nhiên sẽ ảnh hưởng đến hệ thống xã hội và tâm lý của một văn hóa. Đó là một chuyện rất tự nhiên. Địa hình đồng bằng của Trung Nguyên khiến văn hóa Trung Quốc hình thành một chính phủ Trung Ân rất tập quyền, tạo nên một tâm lý đại nhất thống. Chúng ta có thể phát hiện có nhiều nghệ thuật Trung Quốc đều có đặc trưng là thống nhất mọi thứ trong một cái gì nào đó. Trong video hồi trước của mình đã lấy món ăn và hội họa của Trung Quốc làm ví dụ rồi. Ví dụ món ăn xào Trung Quốc nó thống nhất tất cả nguyên liệu trong một mùi vị, tức là mùi vị của hơi chảo, vốc hơi. Ví dụ hội họa sĩ phu Trung Quốc nó thống nhất tất cả cảnh vật trong một ấn tượng chung, trong tiếng Trung gọi là ý境, ý cảnh. Mục đích của họa sĩ không phải tái hiện cảnh vật trên bức tranh mà là đưa ra một ấn tượng thống nhất trên bức tranh. Còn trong món ăn và hội họa của Việt Nam thì không có ý tưởng này. Trong video hồi trước mình có nói rằng văn hóa thẩm mỹ của Việt Nam là nhấn mạnh sự gặp gỡ. Bản thân sự gặp gỡ là một đẹp đẽ, vì sự gặp gỡ có nghĩa là nhiều tính khả năng. Cho nên trong món ăn Việt Nam chúng ta có thể nhìn thấy một đồ ăn phải đặc biệt phối hợp với một nước chấm. Ví dụ ăn bún đậu là ăn cùng với mắm tôm, còn ăn bánh xèo phải ăn cùng với nước mắm chua ngọt vân. Món ăn Việt Nam là nhấn mạnh rằng tạo nên nhiều gặp gỡ giữa đồ ăn và nước chấm, có đặc trưng là sáng tạo nhiều tính khả năng. Điều đó cũng có thể phản ánh trên hội họa của Việt Nam. Hội họa đặc trưng nhất của Việt Nam là tranh sơn mài. Theo Wikipedia tiếng Việt, tranh sơn mài sử dụng các vật liệu màu truyền thống của nhẹ sơn như sơn thanh, sơn cánh rán làm chất kết dính, cùng các loại sơn, bậc thép, vàng thép, vỏ chai vân vân. Vẽ tranh nền vóc màu đen kết dính các loại vật liệu trên bức tranh cũng có một ý định là tạo nên nhiều cặp cớ của nhiều vật liệu, sáng tạo nhiều tính khả năng. Cho nên theo Wikipedia tiếng Việt, hầu hết họa sĩ đồng ý rằng kỹ thuật vẽ sơn mài khó và có tính ngẫu nhiên, cho nên nhiều khi các họa sĩ dày dặn kinh nghiệm cũng bất ngờ trước một hiệu quả đặc biệt sau khi mài tranh. Tính khả năng phong phú chính là điểm hấp dẫn của tranh sơn mài. Không những mình thống nhất mà là những mình gặp gỡ. Hồi trước mình nói đó là tính thông cảm, bây giờ nhìn lại hình như sẽ khiến người hiểu lầm. Cho nên xin đề mình sử dụng từ ngữ khác là tính lưu thông, đó là khí chất Việt Nam. Chúng ta có thể giải thích điều đó bằng địa hình thiên nhiên của khu vực Bắc Việt. Tức là ở khu vực này có nhiều núi, nhiều sông, nhiều rừng, cũng là cầm biển, các nơi chia kẽ với nhau. Cho nên mỗi nơi có phát triển ra đặc sắc của riêng mình, nhưng mỗi nơi cũng không muốn bị cô lập. Cho nên tạo nên một tâm lý là hy vọng rằng các nơi có thể lưu thông với nhau, gặp gỡ với nhau. Phản ánh trên lịch sử Việt Nam, chúng ta có thể nhìn thấy Việt Nam rất khó có thể hình thành một chính phủ trung ương tập quyền. Đa số chính quyền đều là một liên minh hảo tộc, một nơi một hảo tộc, nhiều nơi gặp gỡ nhau và tập hợp thành một quốc gia. Có nghĩa là nhiều hảo tộc gặp gỡ nhau và tập hợp thành một chính quyền liên minh. Nói đến đây, có lẽ sẽ có người hỏi rằng khu vực Bắc Việt rất lớn, cũng bao gồm phương Nam Trung Quốc bây giờ. Thế khí chất của người phương Nam Trung Quốc là thiên về tính hợp nhất của Trung Hoa hay tính lưu thông của Bắc Việt? Thưa quý vị, mình phải chấp nhận một điều là người phương Nam Trung Quốc đã bị hoàn toàn Hán hóa rồi. Nếu bây giờ có ai vẫn thấy Việt Nam và Quảng Đông hay Phúc Kiến có tinh thần giống nhau hay văn hóa giống nhau với Việt Nam, theo mình không có ý nghĩa. Họ là thiên về tính hợp nhất của Trung Hoa, đã mất đi khí chất của Bắc Việt rồi.
Nhưng mà chúng ta cũng có thể nhìn thấy một số dấu vết thở dư của khí chất Bắc Việt trên kiến trúc của phương Nam Trung Quốc. Các bạn thấy cái này là Văn Miếu ở Sơn Đông, cái này là Văn Miếu ở Quảng Đông. Các bạn có nhìn thấy điều khác biệt không? Ở trên mái của Văn Miếu Quảng Đông có nhiều trang trí, còn Văn Miếu Sơn Đông thì không có. Có nhiều trang trí trên mái đó là đặc trưng của kiến trúc phương Nam Trung Quốc. Ở Đài Loan là hiển nhiên hơn. Cái này là Văn Miếu ở Đài Loan. Đặc trưng này cũng có thể nhìn thấy trên kiến trúc Việt Nam. Cái này là Văn Miếu của Việt Nam. So sánh cung điện của Việt Nam và Trung Quốc. Cái này là Cố Đô Huế. Có nhiều trang trí trên mái. Cái này là Tờ Cấm Thành. Không có trang trí trên mái. Thưa quý vị, có nhiều trang trí trên mái thật ra sẽ tạo nên một hiệu quả thị giác, tức là biên giới giữa kiến trúc và thiên nhiên không rõ ràng dứt khoát. Theo mình, đó là thể hiện khí chất Bắc Việt, tức là thiên nhiên và kiến trúc là tương thông với nhau. Đặc trưng này cũng có thể nhìn thấy trên kiến trúc của Thái Lan. Cái này là ngôi chùa ở Thái Lan. Mà kiến trúc càng gần đại thì đặc trưng này càng hiển nhiên. Ví dụ ngôi chùa Warungkhun là xây dựng vào năm 1997. Nói chung, biên giới chung như không phân biệt dứt khoát, đó là đặc trưng của khí chất Bắc Việt, thể hiện tính lưu thông. Tất nhiên, đó là quan điểm của cá nhân mình. Nhưng mà, dù sao, chúng ta có thể phát hiện khí chất này trong tơ tầng của Việt Nam. Ok, chúng ta biết rằng Việt Nam có hấp thu Nho giáo từ Trung Quốc. Nho giáo của Trung Quốc từng trải qua 3 giai đoạn, tức là Nho giáo Nguyên Thủy trước nhà Hán, và Nho giáo của Âm Dương Ngũ Hành của nhà Hán. Cuối cùng là Lý Hồ Tống Minh sau nhà Tống. Việt Nam có hấp thu Lý Hồ Tống Minh trong nhà Lê, cũng là từ nhà Lê địa vị Nho giáo được nâng cao rất nhiều, có xuất hiện nhiều nho sĩ, trong đó có Lê Quý Tôn. Theo Wikipedia tiếng Việt, Lê Quý Tôn là nhà thơ và tự mệnh danh là nhà bác học lớn của Việt Nam trong thời phong kiến. Lê Quý Tôn với học vấn uyên bác của mình đã trở thành người tổng hợp mọi trí thức của thời đại, là một nho sĩ trung thành với họ Trịnh. Ok, ông ấy có viết ra một cuốn sách gọi là Vân Tài Loại Ngữ. Trong cuốn sách này, ông ấy có đưa ra quan điểm mình về một tơ tầng của Nho giáo, có giải thích cái mà gọi là thiên nhân hợp nhất. Ok, thiên nhân hợp nhất là một tơ tầng rất quan trọng trong Lý Hồ Tống Minh. Đầu tiên, chúng ta xem xét câu giải thích của Lê Quý Tôn là như thế nào. Theo phiên dịch của tác giả Tả Quan Pháp, lòng người thật lớn lao, ở trên thì có thể thông với chảy đất, ở dưới thì có thể dò biết được quỷ thần, ở dưới thì có thể xem xét vạn vật. Lẽ huyền diệu của tầng và số lần ra ở hình và khí, từ chỗ không ra chỗ có, từ chỗ có ra chỗ không. Trong khoảng tam tối huyền vi hay rõ ràng sáng tỏ, không chỗ nào là không phải tạo. Giữ lòng cho chánh đẳng rồi sau mới có thể biết tạo, biết tạo rồi sau mới có thể thấy cơ vi, thấy cơ vi rồi sau mới có thể thông tạ quyền biến. Vận mệnh do người tạo ra, chứ không phải vận mệnh tạo ra người. Cái lý chạy và người hợp nhất chẳng qua là như thế. Các bạn có thấy không? Theo Lê Quý Tôn, chạy và người hợp nhất ý là biết tạo, ý là hiểu biết vạn vật, ý là sự hiểu biết của con người có thể lưu thông đến vạn vật, tiếp xúc được vạn vật. Thưa quý vị, đó không phải là ý tưởng của thiên nhân hợp nhất trong văn hóa Trung Hoa. Câu giải thích của Lê Quý Tôn thật ra là vì muốn giải thích câu nói của Chu Hy về kết vợ chí chi trong bài đại học. Kết vợ chí chi ý là nghiên cứu vạn vật và biết tầng tầng. Theo phiên dịch của tác giả Lý Minh Tuấn, kết vợ chí chi của Chu Hy là cái gọi là chí chi tại kết vật ấy là muốn nói cho sự hiểu biết của ta đạt tới chỗ thấu đáo thì phải tìm đến cùng cái lý của sự vật. Bởi vì tính thiên liêng của tâm hồn con người chẳng có gì không biết, thế mà sự vật trong thiên hạ chẳng có gì không có lý do. Duy chưa xét đến cùng cái lý, cho nên sự hiểu biết không được rốt ráo. Vì vậy, bậc đại học bắt đầu giải dỗ, ắt khiến cho người học biết rằng sự vật trong thiên hạ chẳng có gì mà không những cái lý đã biết, rồi mở rộng đến cùng để tìm đến chỗ độc bậc. Đến khi dùng sức được lâu dài mà một sớm thấu rõ thông suốt hết, thì mọi vật từ ngày vào chung, từ tinh túy đến thô sơ, không có gì không thấu đáo. Thế là toàn thể tâm hồn ta dùng vào mọi sự, không chỗ nào không thấu suốt. Ok, có lẽ đối với nhiều người câu này hơi khó hiểu, xin để mình phân tích ở đây. Đầu tiên, có một giả định rằng tính thiên liêng của tâm hồn con người chẳng có gì không biết.
Vì có giả định này, cho nên nếu chúng ta cứ nghiên cứu vạn vật một cách lâu dài, sẽ có một ngày nào đó thấu rõ thông suốt hết. Và trong trạng thái này thế là toàn thể tâm hồn ta dùng vào mọi sự, không chỗ nào không thấu suốt. Ok, không chỗ nào không thấu suốt, đó là trạng thái thiên nhân hợp nhất. Nhưng mà mấy bạn chú ý, đó không phải là vì sự hiểu biết của mình có thể tiếp xúc được vạn vật. Câu quan trọng của chú ý là đến khi dùng sức được lâu dài mà một sớm thấu rõ thông suốt hết. Mấy bạn chú ý là một sớm. Trong lý học tổng minh có một giả định cho rằng tất cả mọi thứ trên thế giới này đều có một cái lý, tức là tiêu chuẩn hoàn hảo. Và sở dĩ hình dạng và tính của tất cả mọi thứ có khác biệt là vì cái khí của vạn vật có khác biệt. Lý là tiêu chuẩn, khí là vật chất. Khi chúng ta nghiên cứu vạn vật là nghiên cứu cái lý của vạn vật, tức là tiêu chuẩn hoàn hảo của sự việc. Và nếu chúng ta không thể nhìn thấy cái lý một cách thông suốt là vì chúng ta bị hạn chế bởi cái khí của mình. Cho nên chỉ có thể nhìn thấy vật chất hay hiện tượng, không thể nhìn thấy tiêu chuẩn hoàn hảo ở đằng sau. Cái mà gọi là bị hạn chế bởi cái khí của mình, ý là bị hạn chế bởi sự ham muốn hay tính tình cá nhân mình, cho nên không thể nhìn thấy bản chất của vạn vật. Vì vậy, chúng ta nên tu luyện để không bị hạn chế bởi cái khí của mình. Thế có một ngày nào đó, nếu tu luyện đến mức tối cao, có thể hoàn toàn trở đi hạn chế cái khí của mình, có thể trực tiếp nhìn vào cái lý của vạn vật. Trong trạng thái này chính là một sớm thấu rõ thông suốt hết. Công nghệ hoàn toàn không có hạn chế bởi cái khí của bản thân mình, hoàn toàn hợp nhất với cái lý của vạn vật. Đó mới là ý nghĩa chân chính của thiên nhân hợp nhất, không phải chỉ đơn giản là sự hiểu biết của mình có thể lưu thông đến vạn vật. Thế bây giờ bạn có nhìn thấy chưa? Tính hợp nhất và tính lưu thông là hai khí chất khác biệt, hai tinh thần khác biệt. Tính hợp nhất là kiểu Trung Hoa, tính lưu thông là kiểu Việt Nam. Và ở trên là ví dụ của Nho giáo ở Việt Nam. Chưa xong, cũng có ví dụ của Phật giáo ở Việt Nam. Nhắc đến Phật giáo của Việt Nam, trên trường hợp quốc tế, đa số người sẽ nghĩ đến thầy Thích Nhất Hạnh. Thầy ấy có dịch lại Tâm Kinh Bát Nhã. Tâm Kinh Bát Nhã là một kinh Phật có ảnh hưởng rất nhiều với Thiên Tông. Tâm Kinh Bát Nhã vốn là viết ra bằng tiếng Phạn, sau đó được phiên dịch bằng chữ Hán. Khi Việt Nam hấp thu tơ tầng của Tâm Kinh là hấp thu bằng phiên dịch chữ Hán. Và sở dĩ thầy Thích Nhất Hạnh muốn dịch lại Tâm Kinh theo báo cáo là vì vị tổ sư biên tập Tâm Kinh đã không đủ khéo léo trong khi sử dụng ngôn từ, do đó đã gây ra nhiều hiểu lầm qua các thời đại. Ok, thì ý là đối với thầy ấy, phiên dịch chữ Hán là không đúng lắm, cho nên thầy ấy muốn dịch lại. Chúng ta có thể phát hiện, so sánh với phiên dịch chữ Hán và phiên bản dịch lại của thầy Thích Nhất Hạnh, phiên dịch chữ Hán có thể hiện một tinh thần hợp nhất, còn phiên bản dịch lại của thầy ấy thì không có, mà là có thể hiện một tinh thần lưu thông. Ok, toàn văn mà thầy ấy muốn dịch lại là: mọi hiện tượng đều không, không sinh, không diệt, không dơ, không xẻ, không thêm, không bất. Cho nên trong cái không đó, nó không có sắc, không thọ, từng, hình, thức. Ok, thầy ấy dịch lại thành: mọi hiện tượng đều không, không sinh cũng không diệt, không có cũng không không, không dơ cũng không xẻ, không thêm cũng không bất. Cho nên trong cái không, năm uẩn đều không thể tự riêng mình có mà. Sự khác biệt đầu tiên là thầy ấy thêm vào không có cũng không không, sau đó có đặc biệt dịch rằng: cho nên trong cái không, năm uẩn đều không thể tự riêng mình có mà. Năm uẩn là sắc, thọ, từng, hình, thức. Ok, chúng ta có thể phát hiện trong phiên bản chữ Hán là chứng minh rằng tất cả mọi thứ đều là không, nhưng mà trong phiên bản của thầy Thích Nhất Hạnh có đặc biệt nêu ra rằng cái không cũng không có. Và trong phiên bản chữ Hán, trong cái không là không có năm uẩn, tức là năm uẩn không tồn tại. Còn trong phiên bản thầy ấy, trong cái không phải là không có năm uẩn, mà là năm uẩn không thể hoạt động một cách riêng biệt. Ok, giáo lý cơ sở nhất của Phật giáo là khuyên nhủ người ta không nên cố chấp, và sở dĩ người ta cố chấp là vì hạn chế bởi năm uẩn, bị hạn chế bởi sắc, tức là cố chấp với giác quan của mình, bị hạn chế bởi thọ, tức là cố chấp với tình cảm của mình, bị hạn chế bởi từng, tức là cố chấp với nhận thức của mình, bị hạn chế bởi hình, tức là cố chấp với tâm lý của mình, bị hạn chế bởi thức, tức là cố chấp với cái tôi của mình. Trong phiên bản chữ Hán, trong cái không, năm uẩn không tồn tại. Đó thực ra là một giải thích kiểu Trung Hoa, tức là lấy cái không thống nhất cái tôi không phân biệt với cái không. Nói đơn giản là cái tôi thống nhất với Phật, trong thuật ngữ của Phật học. Cái này là tư tưởng của Như Lai Tạng.
các bạn không cần hiểu quá sâu sắc, chỉ cần biết rằng phiên bản Chợ Han của Tâm Kinh là chứng minh cái tôi thống nhất với cái không, cái không là Phật, cái không là bản thể tuyệt đối. Cùng trong phiên bản của Thầy Thích Nhất Hạnh có đặc biệt chứng minh rằng không có cũng không không, tức là không có một bản thể tuyệt đối. Tất cả các thứ đều có tạo điều kiện với nhau, không có một cái gì nào đó là hoàn toàn có, cũng không có một cái gì nào đó là hoàn toàn không. Người ta không nên cố chấp với cái có, cũng không nên cố chấp với cái không. Ví dụ có một người nào đó thích sở hữu nhiều thứ, người đó là cố chấp với cái có. Nhưng mà nếu người đó hy vọng cuộc sống mình càng tân rằng càng tốt, không có sở hữu bất cứ thứ gì, cũng là cố chấp với cái không, đều là sự cố chấp. Và cho nên trong cái không, năm uẩn đều không thể tự riêng mình có mặt. Ý là mỗi cái trong năm uẩn đều là tạo điều kiện với nhau, tất cả các thứ đều là tạo điều kiện với nhau. Trong cái không cũng vậy, tại vì cái không cũng chỉ là một ý tưởng của con người, không có cái có, cũng không có cái không. Nói chung, chúng ta phải vượt thoát mọi cặp ý niệm đối lập như sinh diệt, có không, nhiễm tình, thêm bất, chủ thể, đối tượng, vân vân. Ý tưởng này không phải muốn thống nhất một bản thể, mà là thoát khỏi sự đối lập. Có A thì chắc chắn có không A, nhưng chúng ta không nên cố chấp với A, cũng không nên cố chấp với không A, mà là có thể nhìn thấy bản chất ở đằng sau A và không A, không cố chấp, thoát khỏi sự đối lập. Tinh thần này rất tương tự với tính lưu thông. Bây giờ bạn có thấy chưa? Lê Quý Tông có hấp thu lý hộ tông minh của Trung Quốc, nhưng không tiếp nhận tính hợp nhất của tơ tận thiên nhân hợp nhất. Ý rằng thiên nhân hợp nhất ý là sự hiểu biết của con người có thể tiếp xúc vạn vật, đó là đặc trưng của tính lưu thông. Thầy Thích Nhất Hạnh không mãn nguyện với phiên bản Chợ Han của Tâm Kinh, tại vì không tiếp nhận tính hợp nhất của cái không, và chứng minh rằng trí tuệ của Phật giáo là thoát ra sự đối lập, cũng có thể hiện tính lưu thông, tức là lưu thông với cái có cùng với cái không. Ok, nói đến đây, có lẽ sẽ có người nói rằng tôi không phải là người Trung Quốc, nhưng tôi là thiên về tính hợp nhất nhiều hơn tính lưu thông, thì bạn có thể giải thích như thế nào? Mình chỉ có thể trả lời rằng bạn bị hắn hóa rồi.